Cũng nhờ 2 lần gặp ma ấy mà tôi có thể sống được đến ngày hôm nay. Hơn nữa họ còn giúp tôi nhận ra sức mạnh của luật nhân quả ghê gớm đến mức nào. Nhắc đến ma thường khiến cho con người ta sợ, nhưng riêng tôi thì tôi xúc động nhiều hơn. Tôi tên là Thoi Phánh. Cái tên nghe thật buồn cười phải không? Tôi là một người Hoa lớn lên trên đất Việt. Nhà tôi nằm trên đường Nguyễn An Ninh, khu Bến Đình, thành phố Vũng Tàu. Năm 1990, khi ấy tôi 22 tuổi, sống bằng nghề buôn gỗ. Nhưng không phải là gỗ rừng, mà chỉ là gỗ những cây ăn trái mà người ta muốn chặt bỏ. Ai bán thì tôi đến đốn hạ rồi trở về bán lại cho các xưởng cưa. Công việc này thường phải đi đây đi đó xa xôi, lại khá nặng nhọc, cần dành về kỹ thuật, nên tôi tuyển lựa ra 3 người cộng sự. Mỗi lần đi mua cây đều gọi là đi làm cùng. Lâu dần thành một ekip phối hợp ăn ý với nhau. Mặc dù trên danh nghĩa thì tôi là chủ, nhưng anh em sống với nhau rất hòa đồng, thân mật. Một lần tôi cùng với 3 người cộng sự ấy lên Long Khánh, Đồng Nai để mua cây xoài. Cưa chặt xong xuôi thì trời cũng đã tối. Tôi để cây lại, chờ sáng mai sẽ có xe đến chở sau. Còn tôi nhận tiền rồi cùng 3 gã cộng sự kia đi về. 4 thằng leo lên chiếc xe 67 phi nhanh trên con đường tối thui trở về nhà. Đó là một con đường rất hoang vắng, dài thăm thẳm, chạy xuyên qua những vườn, dãy trồng cây ăn trái. Cảnh vật tối tăm, tĩnh mịch. Đang chạy chợt mắt tôi đảo qua, thấy một khối gì đó đen thùi lùi, to lù lù trên cây. Vốn bản tính tò mò, tôi gọi 3 gã cộng sự dừng xe lại. Ê, tụi bay, hình như tao vừa thấy có một con gấu, nó ở trên cây kia kìa. Một gã bảo: Ôi giời, mày khùng đấy à? Long Khánh thì làm gì có gấu. Nói thế nhưng cả đám vẫn quay lại xem sao. Bước lại gần soi đèn pin lên thì ôi trời ơi, chẳng phải gấu cọp chi cả, mà là một người đàn ông mặc áo mưa, treo cổ chết lủng lẳng trên một cây me. Tá họa tam tinh, 3 gã kia la toáng lên rồi co giò chạy thục mạng, bỏ lại mình tôi giữa màn đêm hoang vắng với cây xác đang treo cổ. Có phúc cùng hưởng mà có họa thì thân ai nấy chịu. Nhưng không sao, tôi trời phú cho từ bé đã gan góc cùng mình. Những chuyện này không làm tôi run sợ lắm. Hít một hơi trấn tĩnh lại, tôi bước đến cái xác, vái người đàn ông ấy mấy cái rồi khấn: Nam Mô A Di Đà Phật. Tôi với ông vốn không quen biết, tình cờ gặp ông ở đây cũng là một cái duyên. Mà duyên này gặp, tiếc rằng cũng là khi ông đã tử rồi. 3 thằng kia nó sợ nó bỏ chạy mất, còn lại mỗi mình tôi. Thôi thì tôi cũng chỉ có thể giúp ông báo công an xã để người ta truy ra ông ở đâu rồi đem về nhà cho người ông tẩm niệm. Thế rồi tôi chạy đi báo công an. Họ tới đưa xác người đàn ông xuống, lục trong người thì thấy chứng minh nhân dân, rồi theo đó đưa xác về nhà. Tôi tính thích bao đồng nên cũng đi theo về đến nhà ông ta luôn. Vào nhà ông ta thì câu chuyện lại càng buồn hơn. Vợ chồng ông có 3 đứa con còn rất nhỏ, trong đó thì có một đứa bị tật nguyền, gia cảnh nghèo sơ xác. Không biết có phải vì túng quẫn quá mà ông ta tự tử không nữa. Thấy hoàn cảnh tôi cũng không đành lòng bỏ mặc, lục trong túi đếm được hơn 300.000. Hồi đó những năm 1990 thì 300.000 cũng không hề nhỏ. Tôi chạy đi mua một chiếc quan tài, rồi rút nốt chiếc nhẫn 2 chỉ vàng trên tay. Tôi đưa cho người vợ lo tiền mai táng cho người đàn ông xấu số kia. Sự việc xong xuôi tôi về nhà và cũng không suy nghĩ gì nhiều về việc đó nữa. Tôi vẫn đi buôn gỗ như trước, chỉ có một điều lạ là tôi luôn gặp may mắn, làm ăn phất lên như diều gặp gió. Cứ thế mấy năm sau, rồi tôi được người ta giới thiệu lên Tây Ninh mua cây. Lần đó tôi mang theo khá nhiều tiền, đi buôn bán làm ăn mà, thêm một sợi dây chuyền 3 chỉ vàng trên cổ nữa. Và cũng như mọi khi, tôi gọi 3 gã cộng sự quen thuộc đi rừng cùng. Đốn cây nhận tiền xong xuôi thì trời cũng đã tối. Tôi phải xin chủ nhà cho chúng tôi ngủ lại. Nhà có 2 cha con là đàn ông với nhau nên họ vui vẻ chấp thuận. Cả ngày làm việc mệt nhoài rồi nên khi leo lên giường là tôi ngủ ngay. Đang đêm khi đang say giấc ngủ ngon, tôi lạc vào một giấc mơ và thấy một người đàn ông xa lạ bước đến, nói như hét vào tai tôi:
Này, này, ông dậy mau đi, dậy. Tôi là người đi theo bảo vệ ông suốt mấy năm nay để trả nợ ông đây. Tôi ngơ ngác hỏi lại. Mà ông là ai? Tôi là người treo cổ ở Long Khánh đó, ông nhớ chưa? Ở ngoài sau nhà họ đang mài dao dựa, dao mác để giết ông, cướp tiền và vàng của ông đó. Giờ ông hãy đạp cái cửa sổ này ra, rồi nhắm thẳng hướng đông chạy thật nhanh. Ông sẽ gặp một cái am của Nico. Chỉ có đường đó ông mới thoát thân được thôi. Ngoài ra chạy đường nào rồi ông cũng sẽ chết hết. Ngay sau đó thì tôi bừng tỉnh. Quả nhiên tôi thấy có tiếng bước chân đang tiến lại gần, cách tôi tầm 6-7 mét. Không suy nghĩ gì nhiều, tôi lập tức y theo lời chỉ dẫn của hồn ma trong mơ, dùng hết sức tung chân đạp mạnh vào cái cửa sổ. Đúng là nó không kiên cố gì, ăn một cú đạp thì văng ra liền. Bản năng sinh tồn trỗi dậy, tay vơ nhanh lấy túi tiền, tôi phi ra ngoài, nhằm thẳng hướng đông mà chạy thục mạng. Đằng sau một đám thấy tôi chạy, liền phóng theo bám gót. Tôi ngoái lại thì nhận ngay ra 3 dáng người thân quen, chính là 3 tên cộng sự, tên nào cũng dao dựa, dao mác lăm lăm trên tay. Hiểu ngay ra vấn đề, tôi tăng tốc chạy trối chết. Vừa là đêm tối khó thấy rõ, vừa gặp tôi chạy quá nhanh, và cũng vì bất ngờ không hiểu sao tôi biết trước mà tỉnh dậy, bỏ chạy như vậy. Chỉ một lát sau, 3 gã kia đã bị tôi bỏ mất dấu. Tôi cứ thế tiếp tục chạy, được một lát quả nhiên gặp một cái am. Tôi nhanh chân leo qua hàng rào vào trong, thì thấy một sư cô đang thức, chắc là dậy sớm tụng kinh hay sao đó. Trông thấy tôi, sư cô cũng hoảng sợ, nên tôi vừa thở hổn hển, vừa kể lại mọi chuyện, xin cô thương tình cho tôi trốn ở đây. Cũng may sư cô tin lời tôi nên nói: Thôi được rồi, con ở lại đây chờ đến khi trời sáng rồi hãy đi ra. Bây giờ cũng là 4:30 sáng rồi. Tôi cảm ơn sư cô rồi kiếm một góc ngồi, chậm rãi suy nghĩ lại mọi việc mà lúc nãy nhanh quá tôi chưa kịp hiểu hết. Nhân tình thế thái thay đổi thật nhanh, mới anh em đó chỉ vì tiền mà nỡ xuống tay giết nhau cho đành. Sau đêm đó 3 tên ấy cũng bỏ trốn, không bao giờ để tôi gặp lại nữa. Đến khi trời sáng, tôi cáo biệt sư cô rồi một mạch đi về Vũng Tàu. Tôi về nhà lục tủ lấy 2 cây vàng và 1 triệu đồng, đem đến nhà người đàn ông treo cổ chết ở Long Khánh mấy năm trước. Tôi kể lại sự tình đêm qua rồi tặng số tiền vàng đó cho vợ con ông ta như một lời cảm ơn. Trước bàn thờ ông ấy, tôi thắp nén nhang mà khấn rằng: Mô Phật, ân nghĩa duyên nợ giữa tôi với ông xem như đến đây cũng đã trọn vẹn. Tôi giúp ông rồi ông theo tôi bảo vệ suốt mấy năm qua và đã cứu mạng tôi. Thôi coi như huề, không ai nợ ai. Ông không cần theo bảo vệ tôi nữa. Ông đừng vương vấn cõi trần này làm gì nữa, mà lo siêu thoát đi đầu thai đi. Từ nhỏ trong nhà theo đạo Phật nên tôi cũng biết Đức Phật dạy rằng vũ trụ này gồm có 6 cõi luân hồi: trời, Atula, người, ngã quỷ, súc sinh, địa ngục. Nghe rồi để đó chứ tôi không tin. Phải qua sự việc này rồi tôi mới biết đó là sự thật. Cảm ơn ông vì đã cứu tôi một mạng. Cảm ơn vì đã cho tôi mở mang hiểu biết, nhận ra lời Phật dạy không phải là hư vọng, rằng cõi thế gian này không chỉ có loài người và súc sinh. Kể từ đó thì tôi không còn gặp hồn ma ông ấy lần nào nữa. Nhưng mà chuyện gặp ma thì tôi vẫn còn gặp thêm một lần nữa, thậm chí còn ma mị hơn lần này. Nhân quả thật đáng sợ. Tiếc thay cho những ai không biết, không tin vào nhân quả, buông lung theo lòng sân hận, tham lam, mặc tình tạo ác. Đến khi quả báo đến thì đã quá muộn. Và câu chuyện mà tôi sắp kể sẽ đưa bạn về một buổi chiều hè oi ả ở làng quê, nơi mà cuộc sống bình dị thường nhật lại chứa đựng những điều kỳ lạ mà tôi không thể tưởng tượng nổi. Hôm đó tôi cùng mấy người bạn cũ trong làng ra đồng gặt lúa. Không khí trong làng rất vui vẻ, mọi người trò chuyện rôm rả, tiếng cười vang vọng giữa cánh đồng. Ông Lộc, người hàng xóm của tôi, đang ngồi nghỉ dưới gốc đa, thấy tôi chạy tới, ông cười lớn: Này, thoi phánh, sao không đi làm đi à? Tôi đáp lại: Chú Lộc,
Cháu cũng vừa mới làm, chỉ đang nghỉ một tí thôi. Chúng tôi cùng nhau ngồi nghỉ nói chuyện rôm rả. Đúng lúc đó bỗng có tiếng hét kinh hoàng từ phía cánh đồng. Mọi người nhìn nhau, trong lòng ai cũng hồi hộp. Tôi đứng dậy chạy theo, hướng theo tiếng thét phát ra. Khi đến nơi, cảnh tượng trước mắt làm tôi chết sững. Dưới bóng cây đa cổ thụ giữa đồng, một đám đông quây quần đứng tụm lại quanh một cái xác nằm bất động. Đất dưới chân ẩm ướt và nhão nhoét, bốc lên mùi hôi thối. Tôi cảm thấy hơi thở mình ngắt quãng, lòng đầy lo lắng và tò mò, không biết chuyện gì đang xảy ra. Đám đông ồn ào bàn tán, nhưng không ai dám tiến lại gần cái xác. Có lẽ ai cũng đang sợ hãi trước khung cảnh ghê rợn này. Những gương mặt xanh xao, đôi mắt mở to đầy sợ hãi, tất cả như đang bị cuốn vào bầu không khí chết chóc. Ánh nắng vàng nhạt của buổi chiều muộn lọt qua những tán lá, chiếu lên cảnh tượng này làm mọi thứ càng thêm phần u ám. Tôi bước lại gần, nhưng mỗi bước chân như nặng trĩu. Tiếng xì xào của đám đông như vang vọng trong đầu tôi. Lẫn trong đó là tiếng rên rỉ khóc lóc của vài người phụ nữ. Giữa đám người, một cô trung tuổi run rẩy đứng thẫn thờ. Khuôn mặt cô tái xanh, đôi tay ôm chặt vào ngực như cố gắng ngăn đi sự sợ hãi đang trào dâng. Cô khẽ thở dốc, giọng nói run run phát ra yếu ớt nhưng vang vọng trong không gian im lặng. Trời ơi, là xác của chú Tư. Ôi giời ơi, chết thảm quá. Nghe thấy tên chú Tư, tim tôi như bị ai đó bóp nghẹt. Cái tên làm tôi rùng mình. Ông Tư đã bị mất tích từ lâu, và giờ đây cái xác trước mặt chúng tôi chính là ông. Cảm giác bất ngờ và sợ hãi xâm chiếm. Không chỉ riêng tôi mà tất cả mọi người đều lặng đi, không biết phải làm gì tiếp theo. Nhìn xung quanh thấy ánh mắt ai cũng đờ đẫn, như thể họ đang cố hiểu xem chuyện gì vừa xảy ra. Nhìn thấy cái xác nằm đó, tôi bỗng dưng cảm thấy lạnh gáy, nhưng nghĩ lại, đây không phải là lúc để sợ hãi. Tôi nhắm mắt cầu nguyện cho linh hồn ông Tư, người mà thỉnh thoảng tôi vẫn gặp ở làng. Và tôi bắt đầu tiến lại gần hơn. Mọi người đã có ai báo công an chưa? Tôi hỏi trong cảm giác hồi hộp dâng lên trong lòng. Ông Lộc đi sau tôi cũng nói, đúng rồi, cần phải làm ngay để đưa ông Tư về cho gia đình. Khi tôi cúi xuống để xem xét cái xác, không khí quanh tôi như đông đặc lại. Đôi mắt tôi lướt qua khuôn mặt ông Tư. Đôi mắt mở to trũng sâu thâm đen, không còn hồn. Mặt đất dưới chân nhão ra, không chỉ vì mưa mà còn bởi vì một cảm giác lạnh lẽo chạy dọc sống lưng. Bỗng có một cơn gió bất ngờ thổi qua. Nó không chỉ là một cơn gió thông thường, mà là một luồng không khí lạnh buốt khiến tôi phải co người lại. Gió như len lỏi qua từng lớp quần áo, thấm vào tận xương, khiến tôi bất giác rùng mình. Tôi ngẩng đầu lên, định nói gì đó với ông Lộc đang đứng bên cạnh. Nhưng đúng lúc ấy, tôi nghe thấy một tiếng thì thầm yếu ớt, mơ hồ như một nơi xa xăm vọng lại. Cứu tôi với. Tôi sững sờ đứng yên không nhúc nhích. Âm thanh ấy như vang vọng trong không gian, cứ lặp đi lặp lại trong đầu tôi. Từng lời rõ ràng như mờ ảo, từ một giấc mơ xa xôi. Bàn tay tôi run lên và không khỏi cảm thấy ớn lạnh. Tôi liếc mắt nhìn quanh, nhưng không thấy ai khác gần đó. Là ông Tư có phải không ạ? Tôi lẩm bẩm trong lòng, cố gắng trấn tĩnh bản thân. Nhưng đáp lại chỉ là sự im lặng đến giận người. Cảnh vật xung quanh vẫn tĩnh lặng, nhưng cảm giác như không gian vừa thay đổi, trở nên u ám và mờ mịt. Không còn tiếng cười nói của những người xung quanh, chỉ có tiếng gió vi vu và bầu không khí lạnh lẽo đến ngột ngạt. Tôi nhìn quanh, chỉ thấy mọi người vội vã di chuyển, ai cũng bận rộn gọi điện thoại. Có người thì liên hệ với công an xã, còn tôi thì vẫn đứng đó không dám di chuyển, lòng nặng trĩu bởi những gì mình vừa nghe thấy. Cứu tôi với. Lời thì thầm ấy như vang vọng trong đầu tôi, khiến tôi không thể nào quên được giọng nói đầy tuyệt vọng đó. Một lát sau công an đến, họ bắt đầu lục soát xung quanh. Tôi cũng giúp họ tìm kiếm thông tin,
nhưng hình ảnh cái xác của ông Tư vẫn ám ảnh tôi. Khi công an đã hoàn tất việc kiểm tra và đưa cái xác đi, không gian xung quanh tôi như nhẹ nhàng hơn, nhưng lòng tôi thì nặng trĩu. Cảm giác như một tảng đá vô hình đang đè lên ngực mình, khiến mỗi hơi thở đều khó khăn. Tiếng thì thầm yếu ớt của ông Tư vẫn văng vẳng trong đầu, làm cho tôi không thể nào dứt bỏ được. Dù cảnh vật bên ngoài đã dần trở nên yên bình, nhưng trong lòng tôi vẫn cảm nhận được sự ngột ngạt không thể nào giải thích được. Khi về đến nhà, tôi thẫn thờ trước cửa sổ, ngắm nhìn cảnh vật bên ngoài mà tâm trí vẫn bị ám ảnh bởi những gì vừa diễn ra. Căn nhà tối om, không gian yên tĩnh đến mức từng chiếc lá xào xạc ngoài vườn cũng khiến tôi giật mình. Tôi tự hỏi, có thật là ông Tư đã tìm cách báo cho mọi người biết không? Hay chỉ là trí tưởng tượng của tôi đang chơi đùa với mình? Cảm giác bất an cứ thế lan tỏa, như thể có một cơn bão âm thầm đang cuộn trào trong lòng tôi. Hình ảnh khuôn mặt lạnh lẽo của ông Tư, đôi mắt trừng trừng mà không còn hồn vía. Giọng nói lạ ấy cứ liên tục hiện lên trong tâm trí tôi, rõ ràng như thể ông ấy vẫn còn đang ở đâu đó quanh đây. Tôi không thể nào quên được cảnh tượng ấy, và mỗi lần nhắm mắt lại, giọng nói cứu tôi với lại vọng về ám ảnh từng giấc mơ. Những ngày tiếp theo, giấc ngủ của tôi trở nên bất an. Mỗi đêm tôi lại thấy bóng người đàn ông lướt qua trong giấc mơ, thoát ẩn thoát hiện, như thể muốn nhắn nhủ điều gì đó nhưng không thành lời. Tôi biết đó là ông Tư, nhưng tôi không thể nào hiểu được điều ông muốn nói. Những đêm khuya, khi tiếng gió thổi mạnh ngoài hiên, tôi có cảm giác giống như ông đang đứng ở đâu đó trong bóng tối, nhìn tôi và thầm thì lời kêu cứu. Ánh mắt ông trong giấc mơ không còn là của một người sống, mà là của một linh hồn đang bị đày đọa, chờ đợi sự giải thoát. Mỗi lần tỉnh dậy, tôi thấy mình như bị cuốn vào vòng xoáy cảm xúc hỗn loạn. Cảm giác nặng nề này không chỉ đến từ cái chết bí ẩn của ông, mà còn những điều chưa kịp nói, những bí mật mà ông Tư chưa thể truyền đạt. Lòng tôi như chồng chất nỗi lo âu, bởi không chỉ là sự mất mát của một người dân trong làng, mà còn vì linh hồn ông dường như vẫn chưa thể ra đi thanh thản. Một buổi chiều, trong lúc ngồi cùng ông Lộc ở vườn, tôi hỏi, chú Lộc này, chú có nghĩ linh hồn của người đã khuất có thể gửi thông điệp cho chúng ta không? Chú Lộc thở dài rồi nói, thì chuyện này cũng không dễ gì thấy được, nhưng nếu họ thực sự muốn nói gì đó thì chắc chắn là điều quan trọng đấy cháu ạ. Tôi gật đầu, lòng đầy trăn trở. Rồi những ngày tháng nặng nề cứ qua đi. Một đêm nọ, khi đang thiền định trong bầu không khí tĩnh lặng, tôi cảm thấy từng hơi thở của mình trở nên nặng nề hơn. Mỗi tiếng gió ngoài cửa sổ như thì thầm bên tai. Và rồi bất ngờ tôi lại nghe thấy âm thanh quen thuộc, cứu tôi với. Bóng dáng của ông Tư hiện lên trước mắt tôi mờ mờ ảo ảo. Ông đứng đó, khuôn mặt khắc khổ và đầy nỗi ân hận. Ông Tư. Tôi khẽ cất tiếng, cố gắng giữ bình tĩnh trước sự xuất hiện bất ngờ này. Phải rồi, Thoi Phánh. Ta không còn nơi nào để đi. Linh hồn ta bị giam cầm bởi những sai lầm ta đã gây ra trong khi còn sống. Giọng ông Tư đầy đau khổ. Ánh mắt ông không còn là của một con người, mà chính là một linh hồn đang gánh chịu sự trừng phạt vô hình. Tôi nhìn ông, lòng dâng trào cảm xúc. Ông đã làm điều gì mà khiến ông như vậy? Thoi Phánh à, ta khi còn sống đã gây quá nhiều tội lỗi. Công việc của ta là giết mổ gia súc. Mỗi ngày ta cầm dao cắt cổ những con vật thật tội nghiệp mà không một chút thương xót. Lúc ấy ta chỉ nghĩ đến việc kiếm tiền nuôi sống gia đình. Ta không biết rằng ta đã gieo nhân xấu đến mức nào. Ông Tư im mặt cúi đầu rồi thở dài, đôi mắt ngấn nước như nhớ lại từng khoảnh khắc. Nhưng giết mổ chỉ là một phần công việc, ông đâu có ác ý gì với chúng. Tôi cố gắng an ủi, mong rằng ông không quá đắm chìm trong sự dằn vặt. Ông Tư cúi đầu, đôi tay nắm chặt lại run rẩy. Này Thoi Phánh, con không hiểu đâu. Mỗi lần ta cầm dao,
Ta đã nhìn thấy nỗi sợ trong mắt những con vật đó. Chúng biết mình sắp chết, và ta vẫn lạnh lùng cắt đi sự sống của chúng. Đêm nào những tiếng kêu la của chúng cũng ám ảnh ta, đến mức ta không còn ngủ yên giấc. Và rồi ta nhận ra rằng không phải cái chết của ta là quả báo cuối cùng. Linh hồn ta sẽ mãi mãi chịu đựng sự đau đớn này nếu không được cứu rỗi. Tôi cảm thấy lòng mình trùng xuống. Những lời nói của ông Tư như một lưỡi dao vô hình cắt vào tâm hồn tôi. Hình ảnh ông đứng đó, khổ sở và đầy ân hận, khiến tôi không khỏi cảm thấy thương xót. Ông muốn tôi sám hối có phải không? Đúng vậy. Ta chỉ muốn được tha thứ. Ta xin sám hối vì đã làm quá nhiều sai lầm. Không chỉ là giết mổ, mà còn là cách ta đối xử với gia đình mình. Ta thường xuyên nóng giận, la mắng vợ con mà không hề nghĩ đến nỗi đau họ phải chịu. Những lời cay nghiệt, những trận đòn vô cớ. Ta đã làm tổn thương những người mà lẽ ra ta phải yêu thương. Ông Tư tiếp tục, giọng khàn đục và chịu nặng. Ông Tư vốn là một người nông dân giản dị trong làng, sống bằng nghề làm nông và giết mổ gia súc. Gia đình ông nhỏ bé, sống trong một ngôi nhà đơn sơ cạnh cánh đồng. Khi còn trẻ, ông là một người hiền lành, chăm chỉ lao động để nuôi sống vợ con. Nhưng cuộc sống ngày càng khó khăn, đồng áng không đủ để nuôi gia đình. Ông Tư chuyển sang nghề giết mổ gia súc tại chợ làng. Mỗi ngày ông cầm dao thực hiện công việc lạnh lùng, giết hàng chục con lợn, gà để kiếm miếng ăn. Dần dần tâm hồn ông trở nên chai sạn. Những tiếng kêu la của những con vật không làm ông cảm thấy xót xa. Làm càng lâu, ông càng trở nên cộc cằn, khó chịu và trút hết những mệt mỏi, bực tức lên vợ con. Những lời ông nói khiến tôi cảm nhận rõ nỗi đau và sự hối hận sâu thẳm trong lòng ông. Ông Tư giờ đây là một linh hồn lang thang, mang theo những gánh nặng của những lỗi lầm mà ông đã không thể chuộc lại khi còn sống. Ông Tư, cháu sẽ giúp ông. Cháu sẽ cố gắng đọc kinh niệm Phật, làm điều thiện để hồi hướng công đức cho ông. Cháu chỉ mong ông được siêu thoát thôi. Tôi nói với giọng nói đầy quyết tâm. Ông Tư gật đầu, đôi mắt ươn ướt, dường như lóe lên chút hy vọng. Cảm ơn con, Thoi Phánh. Chăm sự nhờ con. Hãy giúp ta, nếu không ta sẽ mãi bị đày đọa ở đây, không thể bao giờ tìm thấy được bình an. Sau cuộc gặp gỡ kỳ lạ này, tôi bắt đầu giúp đỡ ông Tư bằng cách cầu nguyện cho ông mỗi ngày và tham gia các hoạt động từ thiện, giúp đỡ những người khó khăn trong làng như một cách để tích lũy công đức cho ông Tư. Tôi biết rằng chỉ có sự tha thứ và lòng từ bi mới có thể giúp cho linh hồn ông Tư tìm thấy được giải thoát mà ông mong mỏi. Sau cuộc gặp gỡ kỳ lạ với linh hồn ông Tư, tôi biết rằng mình không thể chỉ dừng lại ở việc nghe câu chuyện của ông mà cần phải hành động. Tôi quyết định sẽ niệm Phật và cầu nguyện cho linh hồn ông được siêu thoát khỏi vòng luẩn quẩn của sự đau khổ và hối hận. Mỗi buổi sáng sau khi thức dậy, tôi dành thời gian ngồi trước bàn thờ Phật trong căn nhà nhỏ của mình. Ánh sáng nhạt buổi bình minh lọt qua cửa sổ, chiếu rọi lên bức tượng Phật bằng gỗ đã cũ, tạo ra không gian yên tĩnh và linh thiêng. Tôi bắt đầu đọc kinh niệm Phật, lòng thành tâm hồi hướng công đức cho ông. Trong từng câu niệm, tôi không chỉ mong ông siêu thoát khỏi những nỗi ám ảnh, mà còn cầu nguyện cho linh hồn ông được nhẹ nhàng, bình an. Không chỉ dừng lại ở việc niệm Phật, tôi biết rằng để giúp ông Tư thực sự siêu thoát, tôi cần làm nhiều việc tốt hơn. Tôi bắt đầu tham gia vào các hoạt động thiện nguyện tại làng, giúp đỡ những người nghèo khổ, bệnh tật và những gia đình khó khăn.
Tôi đã cùng với chú Lộc và một số bạn bè trong làng đi phát gạo cho những gia đình thiếu đói, tổ chức những buổi thăm hỏi người già. Mỗi lần giúp đỡ một ai đó, tôi đều nghĩ đến ông, mong rằng những việc mình làm sẽ giúp ông rời bỏ được gánh nặng quá khứ và hướng về phía ánh sáng. Qua từng ngày, tôi cảm thấy trong lòng mình nhẹ nhàng hơn. Mỗi đêm không còn bị ám ảnh bởi hình ảnh ông Tư lơ lửng trong giấc mơ nữa. Thay vào đó là những giấc ngủ bình yên, không còn những tiếng kêu cứu vang vọng. Cảm giác rằng ông Tư đã nhận được sự an lành, như một dấu hiệu cho thấy linh hồn ông đang hướng tới một nơi tốt đẹp. Mỗi lần kết thúc buổi cầu nguyện, tôi cảm thấy lòng mình như đã làm tròn bổn phận thiêng liêng mà ông Tư đã tin tưởng gửi gắm. Điều đó không chỉ giúp ông siêu thoát, mà giúp chính cho bản thân tôi sống tốt hơn, hiểu sâu hơn về lòng từ bi và luật nhân quả. Cuộc gặp gỡ và hành trình giúp đỡ linh hồn của ông Tư đã dạy cho tôi bài học quý giá về sự tha thứ và tầm quan trọng của việc sống thiện lành. Đó là bài học không chỉ qua lời nói, mà phải qua từng hành động. Thực sự nếu không có những sự kiện ấy, có lẽ tôi đã không tìm thấy được con đường để sống tốt hơn. Cuối cùng tôi cũng hiểu ra rằng cuộc sống này không chỉ về bản thân, mà còn là những gì ta có thể làm cho người khác. Câu chuyện đã trở thành một kỷ niệm sâu sắc trong cuộc đời của tôi. Qua những trải nghiệm này, tôi đã hiểu rằng nhân quả không chỉ là một khái niệm trừu tượng, mà còn là một quy luật sống luôn hiện hữu xung quanh chúng ta. Chúng ta cần tin tưởng và thực hành, hành động thiện lành, giúp cho bản thân chúng ta sống trong an lạc và hạnh phúc. Quý vị thân mến, những chuyện ly kỳ thì không dừng lại ở đây. Nếu có dịp tôi sẽ kể tiếp câu chuyện của tôi cho các bạn cùng nghe. Nhưng đó không phải là chuyện ma nữa, mà là về tiền kiếp của tôi. Một cơ duyên đặc biệt cho phép tôi nhớ lại được 7 kiếp quá khứ của mình, đồng thời gỡ bỏ được mọi thắc mắc về cuộc đời chính mình thông qua lăng kính của luật nhân quả. Quý vị thân mến, thời lượng video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Nếu thấy nội dung hay, hãy đừng ngần ngại chia sẻ cho bạn bè và người thân cùng được thưởng thức quý vị nhé. Lúa Vàng xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.